Tôi gọi cho cậu Nam xem là cậu ấy đã đẩy người sang làm, tập trung vào làm cho bên công ty Hòa Phát thì chưa được. Alo, cậu Nam à? Cậu đang ở đâu đấy? Công việc tôi giao cho cậu làm đến đâu rồi? À thế à? Cậu tập trung hết nhân lực vào làm hoàn thiện cái căn chung cư đấy cho bên tập đoàn Hòa Phát nhé. Bởi vì cái công ty thì nó là một công ty lớn. Chúng ta nếu mà cố gắng hoàn thiện được đúng như dự án thì lần sau người ta mới giao thêm công trình cho mình được. Cậu cứ tập trung giám sát ở đấy cho tôi. Cậu cứ tập trung hết nhân lực vào làm cái công trình đấy cho tôi nhé. Bởi vì gần như là tất cả nhân lực của mình rồi là tiền nong của mình dồn vào cái công ty này nhiều lắm. Bây giờ mình mà chậm tiến độ là người ta sẽ không chi trả một khoản gì đâu. Theo như bản hợp đồng là người ta không chi trả gì cả. Nên là nhân công cậu cứ dồn tất vào làm cho công ty đấy cho tôi. Còn các công trình khác thì cứ để đấy tôi khác lo. Tôi khác cho người khác đến để làm việc ở đấy. Còn cậu, một mình cậu cứ tập trung ở đấy cho tôi nhé. Có như thế nào thì cứ gọi điện trực tiếp cho tôi nhé. Tôi thấy được rồi. Được rồi, nếu mà vật liệu các thứ thì cậu cứ ra kho cậu lấy nhé. Tôi đang cho người chở vật liệu về đấy rồi. Thế thôi cậu làm việc đi nhé. Bây giờ mình không biết phải làm như thế nào bây giờ. Tất cả mọi rắc rối của công ty đều do mình mà ra. Bây giờ mình phải cần vốn rất là nhiều để đầu tư vào công ty thì may ra công ty mới tiếp tục hoạt động được. Mà bây giờ tiền của mình nó cũng không còn nhiều, chắc chắn là không đủ để chi trả vào, bù đắp vào những cái số tiền mà đang bị hao hụt ở công ty. Bây giờ mình phải làm thế nào đây? Đây là số tiền mà công ty mình đang nợ của công nhân. Số tiền nhìn cũng hơn 1 tỷ đồng. Còn cả đây nữa, vật liệu các thứ của các bên giao hàng cho mình cũng còn gần 2 tỷ nữa. Còn đây là hợp đồng đền bù của 2 công trình. 2 công trình này là mình bị trì trệ và mình phải đền bù theo đúng bản hợp đồng. 2 công trình này chắc là cũng phải đền bù vào tầm khoảng 2 đến 3 tỷ. Tổng số tiền mà bây giờ mình phải lo liệu tại thời điểm bây giờ rơi vào khoảng gần 7 tỷ. Còn chưa tính đến nếu như mà mình mà chậm trễ với công ty Hòa Phát kia thì số tiền đền bù hợp đồng qua bên công ty Hòa Phát cũng rất là lớn. Công ty đấy cũng là một công ty hay thường xuyên giao công trình cho bên công ty mình không thể để mất cái công ty này được. Chắc chắn là mình phải dồn toàn lực vào để làm để cho kịp tiến độ để bàn giao lại cho công ty bên đấy. Còn cái số tiền này bây giờ mình phải lo liệu như thế nào đây? Có bao nhiêu tài sản thì mình cũng đã dồn hết vào trong công ty rồi. Bây giờ công ty lại bị như thế này nữa.
Chắc có lẽ mẹ mình mà biết tin này thì mẹ cũng rất là lo lắng. Bởi vì công ty này là cả tâm huyết của cả gia đình. Bây giờ mình không thể để nó sụp đổ được. Mình phải tìm mọi cách để cứu vãn lại công ty. Số tiền này chắc chắn mình sẽ phải thu xếp bằng được để lo liệu cho công ty cho nó ổn thỏa đi, rồi mình tìm cách mình làm lại sau vậy. Bây giờ mình phải làm thế nào đây? Mà hay là mình thử gọi cho bên ngân hàng để xem họ có giúp được gì mình không nào? Công ty mình với bên ngân hàng đấy cũng thường xuyên giao dịch với nhau, mà bao nhiêu vốn mình cũng dồn vào ngân hàng đấy, mình cũng vay mượn ở ngân hàng đấy, biết đâu họ lại giúp đỡ được mình thì sao nhỉ? Hay là mình thử gọi điện hẹn nhân viên của họ ra ngồi thử nói chuyện xem như thế nào. Alo, alo chị Quỳnh ạ. Dạ vâng, em Cường bên công ty xây dựng đấy ạ. Dạ vâng ạ. Vâng, em đang có một chút công việc muốn bàn bạc riêng với chị ấy. Chị có rảnh không ạ? À thế ạ. Dạ vâng, vâng ạ, chắc chỉ tầm khoảng 30 phút thôi chị ạ. Nếu mà được thì chị có thể bớt chút thời gian qua quán nước ở ngay chỗ ngã tư này gặp em một chút được không ạ? Dạ vâng ạ. Vâng, được rồi, để em qua đấy xong rồi là em sẽ gửi vị trí cho chị nhé. Dạ vâng ạ. Vâng. Vậy hẹn chị tí nữa chị qua để chị em mình gặp nhau bàn bạc với nhau sau ạ. Vâng ạ. Vâng, em chào chị ạ. Vâng. Bây giờ chị đồng ý gặp mình rồi, chắc là mình thu xếp rồi qua gặp chị luôn, xong rồi là đến đâu hay đến đấy vậy, chứ bây giờ mình cũng không còn cách nào nữa rồi. Mong là sự việc được suôn sẻ. Đây.
Sao chị lâu đến thế nhỉ? Thì ngồi chờ mãi mà không đến. Không biết là bên ngân hàng họ còn giải ngân thêm cho mình hay không? Vay khá là nhiều rồi. Thử là cô nói chuyện lại với cô xem nào. Nếu mà bên ngân hàng họ đến mình cố lượng gạo mình hỏi xem có vay được đủ số tiền để mình chi trả cho bên công ty mình không, chứ bây giờ nếu mà mình mà không giải được cho công ty mà mình không tháo gỡ được cái chuyện này thì chắc là không biết là mình có làm việc ở công ty nữa không. Gặp mọi cách mình phải cố gắng để được tại công ty, chứ bây giờ công ty ra với những cái này tất cả là do mình phải thu xếp tiền để lo liệu để bồi thường cho những cái công trình mà đang dở dang thôi. Thôi, cố chờ cô một tí xem, nãy mình gọi cho cô thì cô cũng bảo là đang đến rồi, chắc là cô sắp đến đây rồi. Vâng. Anh uống gì sao tôi đâu chưa? Em ngồi đây được một lúc rồi chị. Chị uống gì đấy em gọi? Đây, chị uống xanh này. Thế anh gọi cho tôi một cốc trà xanh nhé. Em ơi, cho anh một cốc trà xanh một cà phê nhá. Hôm nay em gọi chị đây. Em muốn hỏi chị là cái khoản vay của em ở bên ngân hàng của mình ấy, bây giờ em muốn vay thêm một chút nữa thì bên ngân hàng mình có hỗ trợ em được không? Nhưng mà anh muốn vay thêm tầm khoảng bao nhiêu nữa? Chắc tầm khoảng 3 hoặc 4 tỷ nữa. Chị xem giúp em xem là có thể vay thêm được không? Cái này là khoản vay riêng của em nhé, không phải là khoản của công ty đâu nhé. Đúng không? Thế chính xác anh muốn vay thêm khoảng bao nhiêu nữa? Em vay tầm khoảng 4 đến 5 tỷ nữa được. 5 tỷ. 5 tỷ nữa. Hoặc là chị cứ xem vay tịch in cái tài sản em thế chấp ở đấy thì được khoảng bao nhiêu. Theo như tôi thấy thì cái số tài sản anh thế chấp căn nhà ở đây thì nếu mà linh động nhất có thể thì tôi chỉ cho anh vay thêm được khoảng 1 tỷ nữa. Chị xem cố gắng động giúp em xem vay thêm tầm khoảng 3 tỷ 4 tỷ nữa đi được không? Bởi vì em đang rất cần số tiền này để giải quyết công việc của công ty ấy. Tất cả công ty của em vay được bao nhiêu em đều vay ở ngân hàng chị hết, nên là em cũng muốn là nếu mà được thì chị cố gắng động giúp đỡ em. Tôi nói thật với anh luôn là như này, tôi cũng đã xem qua sổ sách rồi. Anh thì đã vay ở bên tôi là 10 tỷ rồi, mà cái căn nhà mà anh thế chấp của chúng tôi ấy, chúng tôi định giá cũng chỉ được khoảng 13-14 tỷ thôi, mà bây giờ anh muốn vay thêm thì tôi cũng hết sức tạo điều kiện thì chắc là cũng chỉ được hơn 1 tỷ nữa thôi. Còn nếu mà anh muốn vay thêm thì anh có thể thế chấp thêm tài sản, chúng tôi xem xét và chúng tôi sẽ xem thêm. Thế nếu như bây giờ mà tôi muốn vay thêm là phải có tài sản để chấp vào à? Dạ vâng, ngân hàng chúng tôi làm việc mà đến mà khi anh không trả được thì chúng tôi còn có cái tài sản để chúng tôi lấy của anh. Cái đấy thì tôi cũng nắm rõ rồi. Bây giờ các bạn là chỗ công ty tôi với lại bên ngân hàng của cô ấy thì tôi cũng thường xuyên giao dịch ở bên đấy và vay ở bên đấy, kể cả của công ty lẫn của cá nhân tôi cũng đều làm việc tất với bên ngân hàng mình, nên là nếu có thể thì chị có thể thì về nói chuyện lại với giám đốc của chị thì xem tạo điều kiện giúp tôi có được không? Cái này thì rất là khó đấy, tại vì chúng tôi cho vay là dựa
chấp của mọi người. Bây giờ tài sản thế chấp chỉ có được từng này thì chúng tôi chỉ có thể cho vay được từng đấy thôi. Bây giờ mà em có tài sản bây giờ mà em có tài sản mà em thế chấp vào đấy thì khoảng bao lâu thì ngân hàng thì giải ngân được hả chị? Nếu mà anh thế chấp tài sản vào đây thì chỗ thông tôi sẽ động cho vào khoảng từ 5 ngày đến 1 tuần thôi. Chúng tôi sẽ giải ngân cho anh. Nhưng mà anh thế chấp tài sản gì là Bây giờ thì tạm thời chưa định hướng được là em sẽ thế chấp thêm cái gì cả, nhưng mà em cứ hỏi như vậy để có gì thì em sẽ gọi điện em thông báo với chị sau. có gì anh cứ gọi cho tôi. Còn chắc chắn là nếu mà em không có tài sản thế chấp vào thì bên chị sẽ hỗ trợ em được 1 tỷ nữa đúng không? Tối đa Vâng, thôi được rồi, thế vậy chị uống nước đi ạ. Cho tôi hỏi đi. Dạ. Tôi thấy thì anh vay ở bên tôi cũng nhiều rồi. Vâng. Khả năng là hơn 10 tỷ rồi đấy. Mà anh không có việc gì mà cần vay nhiều hết. Thời gian vừa rồi công ty tôi cũng gặp một chút khó khăn ấy, cũng liên quan đến tôi là nhiều thôi. Bây giờ cái đấy thì tôi thành lý ra tôi dàn xếp công việc ấy, nên là tôi mới lấy khoản riêng của tôi để tôi bù đắp vào cho công ty ấy. Nên là tôi cũng đang cần một số tiền cũng khá là lớn, nên là mình muốn là nhờ đến ngân hàng của mình. Anh mà vay như thế này mà đến lúc công ty xảy ra chuyện gì là anh không còn gì trong tay nữa đấy. Và cái này tôi cũng biết mà, nhưng mà bây giờ tôi cũng đang cần ấy, nên là bắt buộc phải như vậy thôi các bạn. Công việc của anh cũng đang gặp khó khăn như thế thì số tiền này liệu có đủ trang trải không anh? Chắc là nó cũng đỡ được một phần nào đấy thôi chị ạ. Bởi vì công ty này là tâm huyết của cả gia đình tôi ấy, nên là tôi cũng không muốn để cho nó sụp đổ được. Tôi sẽ cố gắng hết mình để tôi sẽ vực lại công ty vậy, nên là tôi cũng cần sự giúp đỡ từ phía bên ngân hàng của chị ấy. Nên là nếu mà có thể thì chị cứ về chị nói chuyện lại với giám đốc của mình, xong rồi là cho tôi, nếu mà được thì chị cho tôi vay thêm được thì tốt quá. Bởi vì giữa công ty tôi với ngân hàng của chị thì làm việc với nhau cũng rất là lâu rồi ấy, nên là có lẽ là giám đốc của chị cũng sẽ nắm rõ. Được rồi, anh yên tâm đi để tôi về tôi nói chuyện lại với giám đốc tôi sau. Dạ vâng, vậy chăm sự nhờ chị, có gì chị giúp đỡ tôi nhé. Có gì chị thông báo giúp tôi nhé. Có gì thì tôi bảo anh không. Chào chị nhé. Chị nhé. Bây giờ bên ngân hàng người ta chỉ cho mình vay có bằng đấy tiền thôi. Số tiền 1 tỷ thì không thể nào đủ được để cho mình giải quyết công việc của mình được. Mà bây giờ họ nói bảo mình là phải thế chấp thêm tài sản vào. Bây giờ mình chưa biết là lấy tài sản gì để thế chấp vào đấy để lấy thêm tiền ra nữa. Bây giờ mình phải làm thế nào bây giờ? Có bao nhiêu tài sản thì mình cũng đưa hết vào trong ngân hàng đấy để lo liệu cho công ty rồi. Mà chắc là mình phải đi về nhà nói chuyện với mẹ xem thế nào, chứ chuyện này cũng là chuyện lớn, mình cũng phải bàn bạc qua với mẹ, chứ một mình cũng không thể quyết được. Ui giời. Anh dùng tiền bếp này.
Hết rồi nhé. Giấy 30. Dạ không lấy đâu. Tiền lấy Con chào mẹ ạ. Cường à? Vâng. Cường đi làm về à? Vâng, con vừa đi làm về, con vừa công ty về, mẹ đang làm việc à? Mẹ đang làm mấy cái hồ sơ. Thế là tình hình công việc thế nào? Con hôm nay con cũng tập trung hết công nhân vào để làm cái công trình của công ty Hòa Phát mẹ ạ. Bây giờ họ cũng thúc giục mình là trong vòng 1 tháng mình phải hoàn thiện cái khu chung cư đấy để bàn giao lại cho người ta, để người ta cũng bàn giao lại cho các hộ gia đình người ta đến ở ấy. Thì con cũng đang tập trung hết người về đấy làm rồi, nên là công trình đấy thì chắc là sẽ cố gắng thì chắc là sẽ kịp tiến độ để bàn giao lại cho người ta thôi mẹ ạ. Bây giờ thế còn những công trình nhỏ lẻ khác thì con định tính như thế nào? Con cũng chưa biết là tính kiểu gì được mẹ ạ. Bởi vì công nhân của mình bây giờ đang tập trung dồn hết vào để làm cái công trình lớn kia, nên là con cũng đang không biết là làm như thế nào cho nó hợp lý. Nhưng mà những các cái công trình nhỏ lẻ kia con cũng phải đôn đốc và làm cho nó kịp thời để người ta mình còn bàn giao. Vâng. Thế vậy bây giờ 2 cái công trình mà mình phải đền bù cho người ta ấy thì bây giờ con tính như thế nào? 2 công trình đấy bây giờ cái 2 cái công trình đấy là con là người đứng ra con nhận hợp đồng với người ta. Bây giờ bắt buộc mình phải lo liệu thôi mẹ. Nhưng mà con cũng không biết là phải tính như thế nào nữa. Con thì bây giờ con mới quay về, bây giờ tất cả lỗi lầm là do mình hết. Bây giờ mình cũng phải chịu trách nhiệm. Bây giờ chắc là con cũng vẫn phải lo liệu cái số tiền đấy để con đền bù vào 2 cái hợp đồng đấy thôi mẹ. Thế bây giờ tổng số tiền mà mình phải đền bù là bao nhiêu? Và cái số tiền mình phải chi ra đấy thì là vào những cái khoản nào? Lúc nãy con cũng đã thống kê qua rồi mẹ. Tổng số tiền mình Đưa cho mẹ xem. Đây là số tiền mà mình phải đền bù 2 cái hợp đồng mà mình bị chậm. Và còn đây là số tiền, cái này là tiền mình còn chậm lương của công nhân.
Còn ở trên này là số tiền mình còn nợ của bên vật liệu xây dựng. Mình nợ người ta trong vòng 1 tháng vừa qua con vắng mặt đấy. Là của cái số tiền của vật liệu xây dựng này thì nó lại là của 2 công trình này. Bây giờ 2 công trình này của mình hai công trình này. Vâng, 2 công trình của mình bây giờ bị tạm dừng rồi, bắt buộc mình phải, nếu mà mình giả là mình phải giả vào cả cái vật liệu này nữa. Bởi vì cái này bên 2 công trình người ta không chi trả cho mình và mình phải đền bù lại hợp đồng cho người ta. Với lại cả bên công ty Hòa Phát đấy mẹ ạ. Bây giờ nếu mà trong vòng 1 tháng mà mình mà không hoàn thiện được cái khu chung cư đấy để bàn giao lại cho người ta thì mình còn phải đền gấp đôi, đền hợp đồng gấp đôi số tiền này nữa mẹ. Nên là bây giờ con cũng chưa biết là phải giải quyết như thế nào nữa. Chỉ biết là dồn hết nhân lực vào để tập trung làm vào cái công ty đấy, bởi vì tất cả bây giờ cổ phần công ty cũng đều dồn hết vào cái công trình đấy rồi. Bây giờ bắt buộc mình phải hoàn thiện đúng thời gian thì người ta mới thanh toán tiền cho mình, còn không thì mình mất hết mẹ. Thế vậy tổng cái số tiền mà mình phải chi ra bây giờ là bao nhiêu? Đây mẹ. Con đã thống kê vào chưa? Con tính về hết đây rồi, đây tổng nó rơi vào gần 7 tỷ mẹ. Lúc nãy con cũng đã hẹn gặp riêng phía bên ngân hàng để nói chuyện với người ta, nhờ người ta giúp đỡ cái khoản vay của con ấy. Là cái nhà mà ngày trước con với vợ cũ con ở trên thành phố ấy mẹ. Thì người ta cũng bảo là chỉ hỗ trợ mình thêm được 1 tỷ nữa thôi. Bởi vì ngày xưa con, cái đợt mà chú Hòa chú ấy bán lại cổ phần của công ty ấy, thì con cũng đã cắm cái nhà đấy vào ngân hàng rồi. Thì con đã cắm 10 tỷ vào đấy rồi để con mua lại cổ phần của chú ấy. Thì bây giờ lúc nãy con gọi ra con bảo là nhờ người ta giúp đỡ thì người ta bảo là chắc là không lấy thêm được, chỉ lấy thêm được khoảng 1 tỷ nữa thôi ạ. Thế vậy là mình còn thiếu tầm 6 tỷ nữa phải không? Vâng ạ. Thế vậy con đã có hướng sắp xếp khoản nào để chi trả đấy chưa? Con bây giờ con cũng chưa có hướng nào để giải quyết mẹ ạ. Con cũng định tính là con bán cái xe ô tô của con đi, nhưng mà con bán đi thì cũng không thể đủ được cái số tiền đấy để bù đắp vào cho công ty để giải quyết cái tình hình hiện tại bây giờ này ạ. Thôi con bán xe đi làm gì? Có cái xe thì con để mà con đi lại để đi làm chứ. Mà bây giờ con bán đi, con đi xe máy thì cũng không được, lúc giờ như giờ gió. Thế nên là thôi con đừng bán. Để mẹ có hướng này thì con tính xem có được không. Ngày trước thì mẹ cũng mua được 2 căn nhà. 1 căn nhà ở trên thành phố và 1 căn nhà ở dưới quê. Thế nhưng mà bây giờ thì nếu mà bán được cái căn nhà ở trên thành phố là cũng đủ vào cái số tiền mà còn thiếu đấy. Thế còn cái căn nhà ở dưới quê ấy, thì mẹ cũng muốn để mai sau mẹ về già thì mẹ cũng muốn về quê. Nên nếu con cần thì con bán cái căn nhà ở trên thành phố đi để giải quyết trước mắt. Còn cái căn nhà ở dưới quê thì mẹ muốn để mà sau này mẹ về già thì mẹ muốn về quê cho nó yên tĩnh. Đấy, nếu mà con cần thì con bán. Con thì thật ra con cũng rất là khó khăn, nhưng mà con cũng không muốn động đến cái tài sản của mẹ. Bởi vì ngày xưa lúc con mới lấy vợ thì bố mẹ cũng đã cho con 1 căn nhà. Bây giờ con cũng đã cắm vào ngân hàng rồi, bây giờ con lại lấy thêm một cái nhà của mẹ nữa thì con cũng không đành. Nên là con nghĩ là từ từ để con khắc thu xếp cũng được mẹ ạ. Thôi con ạ, công ty cũng là tâm huyết của cả gia đình mình. Bây giờ thôi thì con cứ cầm lấy cái căn nhà đấy để con bán đi rồi no nếp trang trải cho nó xong. Thôi con cũng đừng lo lắng gì nhiều. Việc gì nó cũng sẽ có cách giải quyết của nó. Dạ vâng, vậy thì con cảm ơn mẹ. Con sẽ cố gắng để gây dựng lại công ty và sẽ lấy lại tất cả mọi thứ mẹ ạ. Nên là thôi thì con sẽ mượn tạm mẹ mảnh đất này để con bán, để con chi trả cho công ty, xong rồi là con sẽ cố gắng con làm việc rồi con sẽ mua lại cho mẹ một mảnh đất mới mẹ ạ. Thôi con không phải suy nghĩ gì đâu. Con đi lên nhà tắm rửa đi rồi xuống ăn cơm. Dạ, vâng, vậy cho mẹ làm việc đi ạ. Con lên nhà con tắm rửa rồi con xuống.